Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi dạy dỗ cho đệ đệ của mình một bài học, Hoắc Vũ Hạo đã đưa Đới Lạc Lê về doanh trại và chữa trị cho hắn. Sáng sớm tỉnh dậy sau một đêm ăn hành, Đới Lạc Lê thấy công lực của bản thân tăng vọt. Hoang mang không hiểu chuyện gì, hắn lập tức đến trước mặt Hoắc Vũ Hạo nghi vấn hỏi: "Đường Đông, tối hôm qua ta bị sao rồi hả? Sao ta lại nhớ kỹ ngươi đem ta đánh rất thảm cơ mà?" Hoắc Vũ Hạo không nói nhiều, lập tức cho Đới Lạc Lê xem lại toàn bộ cảnh mình phát tiết, bị Hoắc Vũ Hạo đập cho tơi tả, và quan trọng nhất là thấy được Cross Hứa Vân lo lắng cho mình. Kết quả là vũ hồn của Đới Lạc Lê thức tỉnh, hắn nhìn thẳng vào mắt Hoắc Vũ Hạo rồi nói: "Ngươi đến tột cùng là ai? Huyễn cảnh vừa rồi rốt cuộc là chuyện gì?" Thế nhưng đúng lúc này thì Hứa Vân xuất hiện, nàng lớn tiếng nói: "Nội dung huấn luyện ngày hôm nay là để cho thân vệ đội của ta cùng các ngươi diễn luyện." Rất nhanh, buổi tập huấn đã được diễn ra. Trong trận đấu, Hoắc Vũ Hạo chỉ thấp giọng nói một câu bên tai đệ đệ của mình rằng tên đội trưởng thân binh đó là tình địch của ngươi đấy. Nghe một lời này, Đới Lạc Lê bật mốt chiến thần, phối hợp với chiến thuật của Hoắc Vũ Hạo, sau đó lật kèo một cách ngoạn mục và đập cho đội tinh Anh không trượt phát nào. Sau khi buổi huấn luyện kết thúc, hai người bị Hứa Vân chặn lại, thanh âm nàng cao giọng nói: "Hai người các ngươi là thông đồng với nhau, đúng không?" Không đáp lại lời nàng, Đới Lạc Lê nghe theo kế hoạch của Hoắc Vũ Hạo, không giải thích mà chỉ lẳng lặng vạch áo, khoe trọn bộ sưu tập vết thương rồi nói: "Ngươi không phải muốn lời giải thích sao? Tự mình xem đi." Công chúa Hứa Vân nhìn xong lập tức câm nín, nàng biết mình đã hiểu lầm nam nhân này rồi. Đúng lúc này, một tiếng nổ lớn bất chợt vang lên từ phía căn cứ của Bạch Hổ công tước. Chiến tranh bùng nổ, đế quốc Nhật Nguyệt đã dùng vũ khí hủy diệt hàng loạt để tấn công phủ đầu. Thấy cha mình gặp nguy hiểm, Đới Lạc Lê định lao đi thì bị Hoắc Vũ Hạo túm lại. Hắn nghiêm giọng nói: "Sự tình đều đã phát sinh, ngươi bây giờ đi còn làm được gì? Từ giờ trở đi, không cho ngươi rời khỏi ta nửa bước." Tin xấu dồn dập được đem đến, Hứa Vân lập tức nói cho bọn hắn biết phong tuyến sụp đổ, quân ta thảm bại, Bạch Hổ công tước đích thân ở lại đoạn hậu. Nghe một lời này, Lạc Lê rốt cuộc cũng không thể ngồi im, hắn muốn đi cứu phụ thân của mình. Chứng kiến em trai hoảng loạn, Hoắc Vũ Hạo tặng ngay một cái tát trời giáng để Đới Lạc Lê tỉnh ngộ. Sau đó, thanh âm hắn vang lên nói: "Các ngươi lưu lại nơi này tu luyện cho tốt, ta đích thân đi xem xét tình hình." Lời vừa dứt, thân ảnh của hắn đã liền biến mất. Không lâu sau, Hoắc Vũ Hạo đã tìm thấy Bạch Hổ công tước cùng tàn quân đang bị hai quân hoàn hồn đạo sư tinh nhuệ của địch vây khốn. Giờ đây, phe ta sắp bị diệt, Đới Hạo chuẩn bị hy sinh. Đúng lúc này, giọng nói của Hoắc Vũ Hạo vang lên trong đầu Đới Hạo: "Còn không chấp hành kế hoạch của ngươi, định chờ đến khi nào?" Cùng lúc đó, hắn hướng về phía đội quân của Nhật Nguyệt Đế quốc rồi lớn tiếng nói: "Ta đến từ Thánh Linh giáo, giáo chủ lệnh ta hiệp trợ các ngươi, người phía dưới sẽ bị ta dùng bí pháp định trụ, toàn lực công kích đem bọn hắn hủy diệt." Kết quả, quân địch trúng hết, xả hết skill vào ảo ảnh trong khi quân ta đã rút lui an toàn. Ngay khi Tinh Không Đấu La dẫn đầu đội quân của Đế quốc Nhật Nguyệt phát hiện ra, ông lập tức gầm lên: "Không đúng, là huyễn cảnh." Thế nhưng lúc này cũng đã muộn, khi đội quân của Nhật Nguyệt Đế quốc đuổi theo, Hoắc Vũ Hạo đã mở ra 12 cánh cổng vong linh ma pháp, sau đó lên tiếng nói: "Bạch Hổ sở thuộc, tiếp tục hướng về phía trước, tiến vào đại môn màu đen, đây là cơ hội sống sót duy nhất của các ngươi, nhanh." Nghe vậy, Đới Hạo lập tức đốc thúc đội quân tiến vào bên trong. Quân lính của mình chưa vào hết, ông vẫn đứng bên ngoài chờ đợi. Thấy thế, Hoắc Vũ Hạo hiện thân trong bộ đồ đen, rồi nghi vấn hỏi: "Bạch Hổ công tước, ngươi vì sao không đi?" Nghe một lời này, Đới Hạo kinh nghị đáp: "Trong cuộc đời ta chưa bao giờ bỏ qua một tên thủ hạ, coi như bất đắc dĩ phải rút lui, ta cũng tất nhiên là người cuối cùng rút lui." Ánh mắt Hoắc Vũ Hạo chợt lóe lên tinh quang, trên chiến trường, ông đúng là một người có trách nhiệm, nhưng lại bỏ rơi chính thê tử và con trai mình. Không lâu sau, quân địch đã đuổi tới, Hoắc Vũ Hạo sử dụng thuấn di của bản thân và kỹ năng huyền vũ trì hoán sao chép của Từ Tam Thạch, trực tiếp dịch chuyển tức thời cả Bạch Hổ công tước lẫn chính mình ra ngay sau lưng Tinh Không Đấu La Diệp Vũ Lâm. Ngay lập tức, hắn tung ra linh hồn trùng kích. Lúc này đây, dù có hồn đạo khí phòng ngự tinh thần, Tinh Không Đấu La vẫn bị choáng váng vài giây. Chớp lấy thời cơ vàng, Đới Hạo với kinh nghiệm chiến trường dày dạn đã tung ra hồn kỹ thứ 6 Bạch Hổ phá diệt sát ở cự ly cực gần. Diệp Vũ Lâm lập tức kích hoạt được hồn đạo khí phòng ngự cấp 9 tinh không thủ hộ để tránh né nhưng vẫn bị trọng thương. Ngay chính tại thời điểm ấy, Hoắc Vũ Hạo không cho đối phương thời gian suy nghĩ, hắn tiếp tục mở ra vận mệnh nhãn, dùng hồn kỹ tước đoạt linh hồn và một đòn linh hồn trùng kích cực mạnh để vô hiệu hóa khả năng chiến đấu của Tinh Không Đấu La. Chưa dừng lại ở đó, Hoắc Vũ Hạo đã tương kế tự kế, hắn cùng phụ thân nhanh chóng chiếm lấy quyền điều khiển hai kiện hồn đạo khí cấp 9 Nhật Nguyệt Thần Châm mà Diệp Vũ Lâm vừa sạc đầy năng lượng. Đồng thời, nhìn Tinh Không Đấu La hét lớn, giả vờ nhắm bắn vào người ông ta để đối phương hoảng sợ phải tìm chỗ nấp. Nhưng mục tiêu thật sự của hai kiện thần châm lại là hai vị hồn đạo sư cấp 9 khác trong hàng ngũ địch. Lúc này đây, hai vụ nổ kinh thiên động địa liên tiếp vang lên, gây ra sự hỗn loạn cực lớn. Trong lúc hỗn loạn, Hoắc Vũ Hạo sử dụng kỹ năng mô phỏng và lĩnh vực tinh thần triền nhiễu để ẩn thân, sau đó cùng Đới Hạo bay ngược lại, lẩn trốn ngay bên dưới các quân đoàn hồn đạo sư của địch và thoát ra an toàn. Đến đây thì cũng hết tập 116 Tuyệt thế đường môn 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.